Hello and welcome to this special edition of Culture Mosaic, the first one in the year of the cat. On behalf of VTV International, I wish you a happy Lunar New Year with lots of health, peace, and prosperity. In this special time of the year, we tend to look back and review things that happened in the past so that we can learn, treasure, and bring all of the takeaways with us for a better start. This is also the theme of our episode today, which is treasuring traditional values in modernity. We'll talk about how Vietnamese traditional elements serve as an inspiration, as a foundation, as a differentiation method to elevate Vietnamese values in music, fashion, history, and art. Family mementos bring back memories of Hanoi Tết in the old days. Vietnamese youth preserve traditional music. Artists create beautiful patterns on shoes based on Vietnamese traditional elements. Vietnamese youth eager to connect with traditional values. For Hanoian families, mementos of their ancestors and parents are valuable treasures that have been passed down through generations. Ancestral mementos not only remind people of their roots, but also reveal stories about the lifestyles and traditions of Hanoians during a certain period of time. Mementos are preserved in many forms, such as old family homes or worn-out items that evoke nostalgia for the good old days. So in this week's edition of Culture and Lifestyle, we'll take a trip down memory lane to discover the Tết traditions of Hanoians through stories about family mementos. Born into an upper-middle-class family on Hàng Đào Street, Nguyễn Thái An has never forgotten the atmosphere during Tết in Hanoi from 1946 to 1954, when the capital city was under the colonial rule of France. Đi chợ hoa là phải có cậu mợ đi cùng con để con học được cách sắm Tết. Nó là nếp sống của Hà Nội. Các cụ chỉ thích hoa đào bởi vì các cụ mơ ước đời của mình đỏ đẹp như đào. Rồi lại phải một cây quất. Các cụ mơ ước mình cũng sung túc. Thường là nói sao người ta mua luôn. Rất ít khi người ta trả thấp đi. Vì khi người ta bán là ta đã bán cái mong muốn của trời đất là mong cho mình có một cái ngày Tết tốt đẹp. Khi mua về là mang hết sức cẩn thận. Chỉ dụng một lá, một hoa các cụ rất lo. Sợ nó không may. Phải tự mình mang để mong ước. Cái gì cũng do mình, tự mình mà có. Ngoài cành đào, ngoài cây quất thì lại phải có những cái bánh chưng treo. Bao giờ các cụ cũng phải để qua cái cửa này 50-60 cái để nó thành cái cảnh Tết. Bước vào phòng này, nơi cậu mợ tôi đã từng sống. Tôi rất nhớ cảnh ngày xưa cậu mợ làm các cái lễ Tết. Cái ban thờ làm cái đẹp nhất trong nhà, phải gìn giữ để khi thắp hương cho nó không đổ, vì các cụ sợ rằng nó không tốt. Nhà chúng tôi người ở thì nhiều lắm, nhưng các món ăn ngày Tết là phải mợ mình nấu, mợ mình bày trên ban thờ. Bởi vì mợ tôi tin rằng mình phải làm, các cụ mới chứng giám. Trong ngày Tết, họ xa họ gần, người làng người nước tấp nập đến rất đông vui. Ngày xưa hàng xóm thân nhau lắm, cho nên những ngày Tết bao giờ các cụ cũng phải dẫn những người con sang cám ơn hàng xóm, bởi vì nhiều cái khó khăn thì hàng xóm láng giềng người ta giúp cho mình. Đã chúc Tết thì bao giờ cũng lại ăn cỗ. Trong nhà có mấy chục mâm để đón những người họ hàng xóm láng giềng sang chung Tết. Tết feasts remind people of the ingenuity of Hanoi women when they rush to prepare everything for Tết, including pork meat, sticky rice, and dry pork skin. Former reporter Tuyết Nhung still has vivid memories of Tết during wartime and the subsidy period. Cái ăn Tết trong những cái năm ý, các bà các mẹ chế biến những món ăn bằng cách là tiết kiệm, tận dụng.
Thí dụ như là món bóng bì chẳng hạn, vào tháng 10 mùa hanh khô ấy, thì mẹ tôi khi mà đi mua thịt về thì hay lạng những cái miếng bì ra, xong rồi là làm kỹ, xong rồi là căng lên trên dây phơi. Khoảng ngoài 23 tháng Chạp thì sai chị em tôi ra bãi sông Hồng, lấy một ít cát sạch về, rửa sạch, xong rồi là cho lên chảo rang, rồi vùi những miếng bì vào và nó nở lách tách thành bóng bì, rồi ngâm, rồi nước gạo, rồi tẩy gừng rượu, rồi thì ướp, rồi thì nấu với tôm he, thịt thăn nón, nấm hương, rồi su hào, cà rốt, rất là tỉ mỉ. Và bát bóng ấy là cái bát canh rất là ngon trong mâm cỗ Tết. Tuyết Nhung still preserves many old kitchen utensils as treasures of a family. They bring back memories of her departed loved ones and the Tết flavors that have been ingrained in her heart since she was a little girl. Nhớ cái mùi cốt trầu của bà, của mẹ. Ngày xưa cứ chê vôi trên đồng, bây giờ ước một lần được người lại mà không có nữa. Chiếc chắp trầu khảm trai này, cứ Tết nhất này thì mẹ tôi mới đem ra dùng. Cái hộp huy gô này thì mẹ tôi không bao giờ mà bỏ những cái vỏ hộp ấy đâu. Những cái vỏ hộp này nó rất là quý. Cho chè sen, chè nhài vào đây cất, nó rất là thơm, có thể thơm mấy năm không nhạt hương. Tôi nhớ cái niêu đồng mốt thì ngày xưa có những lúc khó khăn lắm, thì gia đình ăn cơm vẫn gạo mậu dịch bình thường, nhưng mà khi thổi cơm cúng thì là thổi một ít cơm ở đây để dâng cúng gia tiên. Gạo ngon đấy, cơm gạo quê đấy. Ở đây là cái muôi nhôm đúc nấu canh. Nhưng mỗi lần nhìn thấy lại thấy cái dáng mẹ mình rất là tần tảo, vất vả. Tôi còn nhớ là mẹ tôi dạy là khi mà chan canh xong thì nhớ úp muôi xuống. Con gái Hà Nội là phải ý tứ. Nhà tôi có đông chị em gái lắm. Khi đi lấy chồng thì mẹ tôi cho mỗi người một ít bát đĩa, đem về làm, coi ngày đấy là của quý đấy. Tôi vẫn nhớ cái mâm đồng bởi vì nó chỉ được dùng vào những cái dịp lễ Tết thôi. Tôi rất nhớ cái kỷ niệm là lúc mà đánh mâm đồng, nó bắt đầu sáng rực lên và cái màu sắc của nó choáng lộng rực rỡ ấy, làm cho mình náo nức lắm. Nghĩ đến những cái mâm cỗ ngày Tết đầy những hương vị thơm ngon, cảm thấy là trân quý những cái món ăn mà gia đình tằn tiện dành dụm trong suốt những cái ngày thường, để có khi đến giỗ đến Tết tụ hội bên nhau. Tôi rất nhớ cái khung cảnh làm cỗ Tết ở ngoài sân cạnh bể nước, thì nào là người rửa lá rong, người vo gạo, người đánh gấc, ở trong bếp thì người xên mứt, người thì nấu măng, bắc chõ đổ xôi, một chậu nước, đun lá mùi già để cho mọi người tắm. Đông vui náo nức lắm. Từ hồi còn bé là chúng tôi được mẹ, được bà dạy cho cách rửa lá bánh này, vo gạo này, rồi đánh gấc này, làm mứt này, nấu những cái món ăn mà đặc biệt của ngày Tết. Như là món xào hạnh nhân, bóng nấu thập cẩm, hay là cách nấu thịt đông, chè kho, chè con ong. Và tôi rất là say mê cái sự biến ảo kỳ diệu của từ những cái nguyên liệu, những cái thực phẩm đơn sơ mà thành những cái món ăn ngon, thơm nức. Rồi những cái món mà có mùi nấm hương ấy, như là món bóng nấu thập cẩm chẳng hạn, hoặc là những cái món xào ấy, nó dậy mùi Tết nhất lắm. Nó ăn vào cái trí nhớ, rồi ăn vào cái tình cảm của con người. Even if Tet celebrations in different eras are not the same, everyone still shares the same feelings, such as excitement in preparing for Tet, the nostalgia of childhood, the longing for family reunions, and gratitude to one's ancestors. Because of this, the vibrant colors and flavors of Tet have been maintained by locals in the city. Vietnam has long prided itself on its rich traditional musical heritage, which involves a diverse range of genres, instruments, and melodies. In order to promote these values, many young people have organized free music classes and performed popular songs using traditional musical instruments. This approach has gained the public's approval and helped showcase the appeal of traditional music. So for this week's Culture and Lifestyle, join us as we find out how these youngsters are contributing to preserving traditional music and culture.
Traditional music may sound outdated to many, but Hà Thu, a Gen Z girl, has other plans. For her, traditional music captures the beauty of Vietnamese culture. At the same time, she founded the Gamga Traditional Music Club with the aim to raise awareness of the beauty of traditional music among her peers. Over the last 3 years, the club has benefited youngsters who want to learn about traditional Vietnamese music. Gamga là câu lạc bộ nhạc cụ truyền thống, âm nhạc truyền thống. Xa hơn là bọn em mong muốn được bảo vệ văn hóa dân tộc. Cái tên Gamga được em nghĩ ra trong một buổi tối. Nó chỉ đơn giản, em nghĩ là cầm là đàn và ca là tiếng hát. Khi ghép lại thì mọi người đã hiểu ngay được câu lạc bộ nói về âm nhạc này và cụ thể là nhạc cụ truyền thống luôn. Ngoài ra, sau một thời gian chúng em cùng sinh hoạt và đi biểu diễn ở nhiều nơi thì chúng em còn nhận ra một cái sứ mệnh nho nhỏ trong cái tên này. Sau khi biểu diễn, những cái lời ca này nó sẽ bay đi nhưng chúng em muốn đọng lại trong tâm trí của mỗi người nghe ạ. With the same passion for traditional music, the young members of the FPT Traditional Instrument Club have embarked on a unique quest to bring traditional elements into modern music. They have done intensive research on instruments and produced remixes in which modern songs are combined with the sound of bamboo flutes and gourds. Bọn em nghe thấy một bài là bài này đang khá là trend, là thịnh hành. Bọn em sẽ viết bài đó ra, chuyển nó về các cái nốt nhạc theo từng loại nhạc cụ. Và sau đấy là bọn em sẽ thu âm lại, có thể quay thêm MV cover và đăng lên trên các cái trang mạng truyền thông. Bọn em cũng có một cái mong muốn là muốn được truyền tải hình ảnh. Bọn em là những người trẻ chơi nhạc cụ dân tộc. Ngoài ra thì bọn em cũng muốn là thu hút những bạn trẻ có thể là tầm tuổi bọn em, trẻ hơn, lớn tuổi hơn nữa, tìm hiểu thêm về những cái thể loại nhạc cụ dân tộc cũng như là văn hóa dân tộc Việt Nam. Mình kết hợp giữa âm nhạc dân gian và âm nhạc đương đại thì theo mình đấy là một cái hướng đi tuyệt vời. Bởi vì là bây giờ mà nếu mà thuần cổ thì chưa chắc các bạn trẻ đã đón nhận. Cho nên là nếu mà kết hợp được thí dụ như đàn nhị hoặc đàn bầu hoặc thập lục được với cả các cái nhạc cụ phương Tây bây giờ, mình nghĩ đấy là một cái cách trộn, nó cũng tinh mà nó cũng bắt nhịp được với thời đại, thì như thế sẽ đến được gần với các bạn trẻ. Being creative with musical expression isn't the only way to go about it. Young people have experimented with new ways to pay tribute to traditional music and culture alike. Among the ways they've done this, free music classes run by the Gamga Club have been effective in promoting traditional music to the average audience. Chúng em không phân biệt bạn là ai, bạn có điều kiện có đàn hay chưa này, hay là bạn đã học đàn đến đâu rồi, miễn sao các bạn đến với chúng em có thể truyền lại cho các bạn một số những cái hiểu biết của mình về nhạc cụ truyền thống. Chúng em lựa chọn những bạn đang theo học tại những môi trường đào tạo về âm nhạc chuyên nghiệp như Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam này, Cao đẳng Nghệ thuật Hà Nội, thế nên là có thể truyền lại những cái kiến thức đấy cho những bạn khác. Còn về lứa tuổi thì đặc biệt trong mùa 3 của Bình dân học nhạc có cả những em cấp 2 hay là những bác đã ở tuổi trung niên, thậm chí là có những ông bà mong muốn là theo học cái cây đàn nhạc cụ truyền thống để làm một cái thú vui. Tất cả các bạn trẻ mà yêu thích âm nhạc truyền thống thì thật sự là chị cảm thấy rất là vui. Để mà các bạn yêu thích thì đầu tiên là các bạn ấy phải được tiếp xúc với âm nhạc, và các bạn được nghe, các bạn được nhìn, các bạn được trải nghiệm nó. Thì sau đó thì các bạn ấy sẽ mới hình thành cái lòng yêu thích rồi cái tình yêu đối với âm nhạc. Để mà trong cái giới trẻ bây giờ mà có thể nhân rộng được cái âm nhạc truyền thống thì nghĩ là cái nhạc cụ dân tộc mà các bạn ấy đang theo học ở trong các câu lạc bộ cũng là một cái hình thức mà truyền tải dễ hơn nữa. Chúng ta nên đưa cái âm nhạc dân gian vào trong các cái giờ sinh hoạt ngoại khóa, bởi vì cái đấy là mình nghĩ tiếp cận dễ dàng hơn. Thì chúng em rất mong muốn Bình dân học nhạc sẽ không chỉ ở Hà Nội nữa mà có thể chúng em kết nối được với cả những bạn chơi nhạc cụ truyền thống ở những tỉnh thành khác, ở thành phố Hồ Chí Minh chẳng hạn. Ở bên cạnh đấy thì chúng em mong muốn là có những cái dự án hay là workshop hay là mini show gần gũi với các bạn. Đấy cũng là một cách để tiếp cận với giới trẻ nhiều hơn, đánh thức cái tình yêu âm nhạc có sẵn trong các bạn trẻ. More and more young people have become aware of their role in promoting the country's traditional music heritage. This can be seen as a positive sign for Vietnam's traditional culture. In the future, these youngsters will expand their activities and continue to promote the image of traditional music and culture with creativity and passion.
this week's On the Mic, let's get to know a youngster who grew his idea into a business and succeed. But according to him, the journey started from his love to traditional values and two hands of an artist. He is a self-learner, self-motivator, and only believes in quality of things as long as he can check it with his own eyes. During his learning process, he found a niche market and provides a special product. His product embraces Vietnamese traditional values and helps bring Vietnamese culture closer to foreign friends. Curious enough? Let's discover who he is with me. So now, what to talk about our guest of On the Mic? Is he a painter? Is he an artist? Is he a shoe lover? Is he an antique collector? Actually, all of that is true when it comes to La Quốc Bảo, our guest of On the Mic this week. Living in the most modern city in Vietnam, Ho Chi Minh City, but still passionate about all things, derived from the passion for shoes and the royal pattern of the Nguyễn dynasty, the last dynasty of Vietnam. Bảo has made a lot of shoes with more motifs of the royal court of the Nguyễn dynasty. After a while, many people were surprised because from a guy who painted shoes, he researched and had a collection of antique items such as royal wedding dress or ancient royal costumes. Tại sao bạn lại chọn vẽ họa tiết hoa văn cổ lên giày? Những cái hoa văn này ngày xưa nó trên một cái tấm áo, nhưng nó là những cái tấm áo dành riêng cho một cái nghi lễ hay những cái dịp nó mang cái tính gọi là nghi thức. Nó không phải là một cái món đồ gì đó mình có thể mặc thường ngày, cũng là một phần của văn hóa, là một phần mình đáng tự hào. Thì việc mà Bảo đưa những cái hoa văn xưa như thế này nó vào trên những cái thiết kế hiện đại á, thì mình sẽ tăng cái tính sử dụng của những hoa văn này trong đời sống thì mới gọi là bảo tồn và phát huy. Thì Bảo nghĩ là khi đưa lên những sản phẩm hiện đại thì mọi người có thể hoàn toàn thỏa sức mặc đi mỗi ngày mà họ không sợ nhìn vào nó quá trang trọng. Mình xem nó như là một cái mảnh ghép trong cuộc sống thường nhật. Mình đã nhìn những chiếc giày của bạn và có thể nói là rất ấn tượng. Vậy thì khi vẽ những hoa văn triều Nguyễn lên giày thì bạn chỉ cần tra những hoa văn đó trên mạng hay là phải đến tận Huế, kinh đô xưa của triều Nguyễn để tham khảo? Sau một quá trình mình làm việc mình thấy là mình không thể nào mình dựa hoàn toàn vào hình ở trên máy tính được, bởi vì cứ mỗi một cái màn hình nó sẽ cho ra những cái độ sai màu khác nhau. Và thật sự là khi mà nhìn cái món đồ ở ngoài mình thấy được rõ ràng từng cái kỹ thuật dùng trên món đồ đó, và từ đó mình mới hiểu là cái màu này tại sao lại ra được như thế này, hoặc là những cái kỹ thuật này tại sao khi mà nó phối hợp với nhau nó sẽ cho ra được một cái màu khác mà không chỉ đơn thuần đó chỉ là một cái màu chỉ được nhuộm. Nếu bạn nói là màn hình bị sai màu thì khi đến Huế bạn vẫn phải chụp lại những họa tiết hoa văn đó bằng máy ảnh chứ, thì bạn có sợ là cũng sẽ bị sai màu hay không? Hay là bạn phải nhớ các họa tiết hoa văn đó bằng một cách nào đó khác? Bảo sẽ có một cái bảng màu, cái bảng mã màu, thì khi nhìn những cái hiện vật ở ngoài á, mình sẽ tra cái mã màu và mình xách nốt lại. Bảo quyết định là mình tự xây một cái bộ sưu tập riêng để mình có thể là đem ra mình đối chiếu, mình so sánh, mình nghiên cứu, mình tra màu. Our sneakerhead is passionate about the Nguyễn dynasty's fine arts. Such has been his love with shoe designing and royal motifs that La Quốc Bảo creates unique hand-painted shoe collections inspired by Vietnamese ancient patterns. To nurture his passion, Bảo decided to make a bold move. He is determined to buy antiques from the Nguyễn dynasty to learn about colors and techniques in making ancient patterns and apply them to his products. Nếu ai đó nói đây đơn giản chỉ là vẽ lại hoa văn thôi thì bạn sẽ nói gì với họ? Thật sự là khi mà Bảo vẽ những cái đôi giày này á, là mình đều muốn gửi gắm một cái câu chuyện lịch sử trong nó. Mình phải có một cái vốn kiến thức nó vững để mình biết là hoa văn nào có thể dùng lên trên giày, hoa văn nào có thể tránh. Phải biết là tiết chế, chẳng hạn như là có một số hoa văn nó chỉ chuyên dành riêng cho đình chùa, hoặc là hoa văn dành riêng cho thờ cúng thì mình hạn chế để lên giày thôi, tại vì những cái tín ngưỡng họ vẫn thực hành và vẫn thực hành tới thời điểm hiện tại.
After achieving success in shoe designing, Bao started to make a deep dive into silk. Therefore, his exerted efforts to restore, revive, and preserve silk antiques. Vậy thì làm công việc này bạn sợ nhất là điều gì? Hiện nay mình cũng là một người có sức ảnh hưởng ở trong cái mảng làm cổ phục về văn hóa Việt Nam, cho nên là mình phải rất là cẩn trọng. Chẳng hạn như là chiếc áo đầu tiên mà Bảo thực hiện đó là một cái áo Nhật Bình màu đỏ mà mình lấy cảm hứng từ chiếc áo cưới của bà Nam Phương Hoàng hậu. Ở đây Bảo tập trung nhấn mạnh vào cái việc bà mặc áo màu đỏ, và trong cái quá trình mình nghiên cứu mình có nhiều tư liệu, chẳng hạn như là báo chí thì họ cũng nhấn mạnh là bà mặc một chiếc áo gấm thêu màu đỏ. Nhưng mà mãi về sau khoảng thời gian gần đây thì có người mới nói rằng cái áo này nó không phải màu đỏ mà là nó màu cam, bởi vì cái hình của bà là hình trắng đen chứ không phải là hình màu. Thì người ta hỏi là bây giờ Bảo làm áo màu đỏ mà có người nói áo màu cam thì Bảo nói như thế nào, thì Bảo nói là biết đâu là áo nó màu cam, nhưng mà trước mắt mình đã có những cái tư liệu chữ ghi lại là đó là một chiếc áo màu đỏ. Thì mình đến thời điểm hiện tại, khi nào mà cái áo đó vẫn chưa xuất hiện thì mình vẫn có thể khẳng định áo đó màu đỏ. Owing to the tremendous effort to put into shoe designing, La Quốc Bảo has brought out hundreds of handmade sneakers that attract many domestic and international customers. In addition, a number of traditional costumes of the Nguyễn dynasty have been displayed in several exhibitions. These creations have helped promote this young artist's prestige in the field of researching of the Nguyễn dynasty's royal costumes. So from what Bao has just shared with us, his recipe to success is that he's found his own way, his niche market, and creativity is always with hard work. And that is the message of our On The Mic this week. We hope you enjoy it, and thank you for watching, and see you next time. In recent years, the acknowledgement and the honoring of Vietnamese culture are visible in many places in the world. We can see it in cuisine, traditional costumes, and fashion, or music. Moreover, this trend was done by young Vietnamese people who were born or grew up in foreign countries. Discovering traditional elements, revitalizing them, and personalizing them is the way they connect to their home country and discover their cultural identities, which is Vietnamese. Nhất bái cửu huyền, nhị bái tại tiền. These wedding rituals were reenacted following the wedding tradition of the Nguyen dynasty at the end of the 19th century. Tam bái thân bằng quyến thuộc. In November 2022, for the first time, this reenactment was performed on stage at the Kennedy Center in Washington, D.C., USA, through the cooperation of the Vietnam Society, the Vietnam Center, and the Nam Ngoc Hien Club. With 2 performances and more than 400 guests, the show made a strong impression on both the performers and the audience. It was amazing. I loved it. Everything from the costumes, which were like beautifully made, beautiful colors. I also loved learning how one family marries into the other family. It was very rich and just incredibly beautiful. We had actors who are born in the U.S. and still in high school, to actors who are in their 50s with various levels of Vietnamese and acting experience. But it was magical in the end, because we saw how a group of people from very diverse backgrounds was able to achieve together because of their love and passion for Vietnam, and with a common purpose, which is to elevate and make Vietnam, the Vietnamese culture, known to the world. Never before has Vietnamese culture been honored and brought as much success to Vietnamese people around the world as it has in recent years. In the culinary field,
Vietnamese spices helped French-Vietnamese chef Nguyen Con Le win the first prize at the 2015 French MasterChef competition at the age of 23. The Vietnamese specialty fermented fish noodle soup inspired chef Tommy Pham and helped him reach the top 10 of the MasterChef Australia contest in 2022. Sau khi MasterChef 2021, Tommy bắt đầu hiểu là món ăn Việt Nam rất là đặc biệt và Tommy rất là hãnh diện là người Việt Nam. It is certain that pride in Vietnam and love for Vietnamese culture and identity have encouraged more young Vietnamese people around the world to discover their roots, connect with their homeland and achieve success. Reaching the top 6 of the Hungarian Idol contest at the age of 14, Nguyen Ton Hien has always worked hard and devoted herself to music. In the last 4 years, she's been inspired by the landscape and people of Vietnam and has connected with her homeland in her own way. The first music video we shot there was in 2018, that was in Hanoi, and it was a really good experience. Like, I knew that I want to come back to Vietnam, not only to visit family, but to make art. Every time I come home, it's different because I explore something new places, and I also explore more things in my identity and in my roots, and that's really beautiful and became even more important ever since. Bản thân mình là một người cũng đã từng sinh sống và học tập ở nước ngoài một thời gian, thì mình thấy được là cái văn hóa truyền thống nó giúp cho mình hiểu hơn về cái bản sắc dân tộc của mình. Tức là khi mà các bạn bè quốc tế họ nhìn vào mình, họ hiểu đây là con người mà có cái cá tính, có cái bản sắc. The Vietnam Center was established in Australia 5 years ago and was born from the desire of a group of young Vietnamese people in Australia to discover their Vietnamese heritage. Since then, the Vietnam Center has organized more than 90 activities to promote Vietnamese culture worldwide. In the quest to bring Vietnamese culture to the world, they have gathered talented young Vietnamese people both at home and abroad who are also passionate about traditional culture. Regarding young Vietnamese Australian, we have been very surprised and glad to see a growing interest in researching into Vietnam in general and Vietnamese culture in Pacific. And we believe this interest has contributed toward the creation of other Vietnamese Australian social groups and communities, which has propagated more and more Vietnamese cultural activities and events in Australia. Tôi cho rằng đây là một cái xu thế rất là tích cực, và tôi đánh giá rằng những cái đóng góp của rất nhiều các cái nhóm trẻ nói chung chắc chắn sẽ làm dần dần thay đổi nhận thức của xã hội, và đặc biệt là nhận thức của giới trẻ. Chúng ta càng hội nhập bao nhiêu thì cái vấn đề phục hưng văn hóa, tạo ra cá tính dân tộc, bản sắc dân tộc là điều hết sức quan trọng. On the path to integration with the world, this trend is a very significant step in affirming and honoring the quintessential cultural values of the Vietnamese people around the world and helping young overseas Vietnamese people connect with their homeland. And that is the end of our program. If you'd like to catch us online, download the VTV Go app from your Google Play or App Store, or tune in our YouTube channel at youtube.com/VTV4Go for more of our programs. And don't forget to join us next week for another episode of Culture Mosaic. Goodbye for now.